Đây là cái tấm xi măng của cái nắp giếng, lâu năm mà không có xài tới nữa. Giờ mình tính di chuyển nó vô, đem vô trong để mình làm cái bàn làm việc. Này làm bàn làm việc là ngon lắm. Một mình không biết có làm nổi không. Này bề mặt của nó tới một thước mốt, hơn thước mốt, gần thước 2. Đường chiều dày của nó. Bây giờ mình mang nó vô để trong này để làm cái bàn xà khoảng chừng 30 thước. Lấy 2 miếng dán này làm. Lấy 2 miếng dán là làm cái đà đó. Có nhiều trước này giờ chắc chặt bỏ hết vài cái cây. Mang lên. Mang lên để tại chỗ này. Để ở đây, chỗ mình làm việc. Cái dưới gốc cây này nó mát. Gốc cây mận. Mận cháy quá trời luôn. Làm việc là bẻ ăn luôn. Bây giờ mình làm ông thần đen. Di chuyển cái miếng đá này. Chuyển cái đá lên trên kia. Làm cái bàn. Dai rồi đó. Thức rưỡi đó. Lấy thêm đồ nghề. Hôm qua tới hôm nay được nhiều đó rồi đó. Còn đó lên trển khoảng 20 thước nữa. Qua này chắc khoảng 3 thước, 4 thước à. 4 mét à. Còn từ đó lên trển. Đi từ từ. Được khoảng 5 mét à. Xa dữ à. Có khoảng 10 thước à. Nhưng bây giờ có cái chướng ngại vật phải xử lý nữa. Xử lý gốc cây này.
Cần đẩy nữa không? Ba cái xí cái nào xí cả đó. Ừ trời, coi giờ nhìn coi. Nhìn đi, nhìn đi. Dữ trời lắm. Từ dưới đó lên đây nè. Có 20 thước rồi. Đó từ đó cho còn khoảng 7 mét nữa. Như ngoài nữa hả? Hôm qua nữa. Hôm qua. Không, bữa nay có một lúc Hòa đi chợ, sáng đi giờ đi chợ. Ừ. Nãy giờ chắc cỡ 3 tiếng á, từ dưới đó lên đây, 3 tiếng đồng hồ. Sách sao vậy? Nè. Rồi sách lên bàn sao? Có nốt story. Nốt story đâu? Đâu nốt story đó. Đó. Thấy không? Wow. Trời trời. Ghê chưa? Ghê chưa? Cái đó nặng không? Khoảng 1 tuần đi. Không phải cái đó kìa, 3 chuyên tả. Không nè. Kéo thử không? Không. Nè, đó, gì đó. Wow, ba cái xí cái bà hay bác. Nghe chưa? Dạ. Mà chế nhớt cho nó trơn. Dạ. Nó nhờ có nhớt á. Dạ. Nè. Cái bà. Chỉ cần gì thôi nè. Đó. Không đi đâu lại đi đó thôi. Rồi ba xí tả mấy cái cây sao? Hả? Ba xí tả mấy này sao? Lấy Nó cây khác hả? nó star lên. Nó đẩy nó tới. Cái nó star này đẩy nó tới. Nó story đó. Đứng nó coi đi. Để đi đã không? Dạ.
này nè là các bạn. Nó làm việc á. Dạ. Còn nó yếu quá bà bẻ nó chạy hoài, cái này nó cứng. Nó nặng. Làm chân để lên. Phải làm chân mạnh á. Wow, từ đây tới đó hả? Ghê chưa? Chưa. Ban đầu tính làm cái này nè. Tính làm cái này nè. Đây nè. Phải đổi lên. Nhưng nặng quá. Đút nó vô, nhưng mà sợ đi lên chỗ dốc nó lật. Nè. Ba làm gì? Dạ. Đây đó. Đây mình làm cái chân. Hành trình của tấm đan. Tấm đan bắt đầu từ đây nè. Đây mà dời nó lên đây nè, đi con đường này nè. Nó dài lên tới trên đó đó. Dài lên tới trên đó đó, gần 30 thước. 27 mét. Lên đó, cái con đường đi của nó đó. Cây cối đồ đạc còn bỏ đầy hết. Chỗ này có gốc cây nè, cắt bỏ rồi. Đi ngang qua đây nè. Đi ngang lên đây nè. Hồi này phải di dời cái bụi cây này đi. Rồi mới trồng ngoài lợi. Đi trên 2 miếng dán này. Đó, giờ nó tới chỗ đó. Miếng này nó khoảng chừng 1 tấn mấy 2 tấn chứ không phải bình thường. Vì chiều dày nó dày, mình tính là nó chỉ có dày vậy thôi, nhưng mà ở phía dưới nó còn một lớp nữa. Bề mặt của nó 1,2 m, nhưng bề dày của nó là 14 cm. Vậy nó 14 cm. Trên này bây giờ mình làm một cái chân để lên làm cái bàn. Ok. Vậy xong rồi đó. Đội lên cao dữ rồi đó. Giờ mình làm cái chân.
kia đem lên đây, lên cái dốc luôn. Lên cái đây. 2 ngày. Cảm ơn theo dõi. Bấm đăng ký kênh. Cảm ơn.